Giới thiệu anh chị em lô đất thổ cư đường Lê Văn Bùi, rớt nhựa Quỳnh Văn Đảnh chỉ 30 mét, cách trạm y tế luôn, trạm y tế của xã sát bên luôn ha. Lô đất thổ cư của mình chất nhựa Quỳnh Văn Đảnh chỉ 30 mét, cách trục quốc lộ 50B đang thi công chỉ 500 mét, với đường chim bay thì khoảng 300 mét. Quỳnh Văn Đảnh nó trục quốc lộ 50B cắt ngang trục Quỳnh Văn Đảnh, rất nhựa 30 mét tới đất nha anh chị. Đây có 6 lô mà đã bán hết 5 lô rồi, chỉ còn 1 lô bán cho khách cũng đã săn lấp rồi. Mình đang còn lô số 2.